xưa có câu: nước quá trong thì không có cá, người quá xét nét thì chẳng có bạn. Cuộc sống là vậy. Nếu cứ hơn thua với người thân, dù có giành được lý lẽ, thì tình thân cũng dần xa cách. Nếu tính toán với người yêu quá rõ ràng, tình cảm rồi cũng phai nhạt. Nếu tranh hơn với bạn bè, thắng rồi thì tình nghĩa cũng chẳng còn. Khi tranh luận, người ta chỉ nghĩ đến việc thắng thua, mà quên mất rằng cái giá phải trả chính là cảm xúc và sự tổn thương. Cuộc đời vốn dĩ không công bằng tuyệt đối, nhưng khi ta biết chấp nhận, mọi thứ sẽ nhẹ nhàng hơn. Cái gì đã đen thì vẫn là đen, cái gì đã trắng thì vẫn là trắng. Tốt nhất hãy để thời gian chứng minh. Hãy học cách buông bỏ sự cố chấp, dùng lòng khoan dung để nhìn người và xét việc. Nếu thêm một chút nhiệt tình, một chút điềm tĩnh và một chút ấm áp, cuộc sống sẽ luôn có ánh mặt trời và ta sẽ luôn cảm thấy bình yên. Đừng mong cầu mọi thứ hoàn hảo. Cuộc sống là một quá trình tự phản tỉnh. Đừng tham vọng rằng ai cũng hiểu, cũng đừng mong mọi thứ luôn diễn ra theo ý muốn. Đời không có một khuôn mẫu cố định, chỉ cần giữ một trái tim trong sáng và một tinh thần nhiệt huyết, thì dù có phiền não, ta vẫn có thể tự tìm thấy niềm vui. Dù bận rộn đến đâu, cũng hãy dành chút thời gian để tận hưởng những khoảnh khắc tươi đẹp. Đừng để tuổi trẻ trôi qua trong mệt mỏi. Đừng để sức khỏe cạn kiệt vì những lo toan. Nếu thấy quá mỏi mệt, hãy dừng lại nghỉ ngơi, nhưng đừng bao giờ đánh mất niềm vui trong cuộc sống. Chỉ cần trong lòng ta luôn nhớ đích đến và biết rõ mình đang làm gì, đang đi về đâu, thì sẽ không lạc đường. Học cách biết ẩn. Hãy luôn tôn trọng người khác và trau dồi lòng khoan dung. Biển lớn vì biết dung nạp trăm sông, con người cũng vậy, càng rộng lượng càng vững vàng. Hãy biết ơn bạn bè vì những lúc nâng đỡ, biết ơn đối thủ vì nhờ họ ta mới thêm kiên cường. Có hai việc trong đời không thể không làm: một là bước tiếp, hai là dừng lại. Bạn đang thực hiện nó với tâm thế tích cực hay tiêu cực? Tâm trạng tích cực chính là người bạn đồng hành tốt nhất, giúp ta luôn vui vẻ và khỏe mạnh. Với những người thân quen hay xa lạ, nếu có duyên gặp gỡ, hãy biết cho đi và trân trọng. Mối quan hệ cũng giống như tài khoản ngân hàng, càng gửi nhiều yêu thương, càng tích lũy nhiều giá trị. Đừng đợi đến lúc cấp bách mới tìm kiếm sự giúp đỡ, vì những gì ta cho đi hôm nay sẽ trở thành những điều ta nhận lại trong tương lai. Học cách nhìn đời bằng trái tim nhẹ nhàng. Khi gặp chuyện, đừng vội vã đưa ra kết luận, nhất là khi nóng giận. Hãy thử đặt mình vào vị trí của người khác mà nhìn nhận vấn đề. Hãy để việc lớn hóa nhỏ, việc nhỏ hóa không. Khi đối diện với điều phức tạp, càng nên giải quyết nhẹ nhàng. Đừng làm những điều đơn giản trở nên rối rắm. Hãy có ý thức biết đủ. Hầu hết mọi phiền muộn trong đời đều bắt nguồn từ những so sánh vô nghĩa. Khi bạn cảm thấy mình thua kém ai đó, hãy nhớ rằng cũng có người mong muốn được như bạn. Nếu bạn thấy mình thiếu thốn, hãy nghĩ đến những người còn chẳng có gì để mất. Khi một đối thủ khiến bạn tức giận, điều đó chỉ chứng tỏ bạn vẫn chưa thể vượt qua họ. Nếu ai đó chửi mắng bạn, có đáng để bận tâm không? Giống như khi bị một con chó điên cắn, chẳng lẽ bạn cũng cắn lại nó để trả đũa? Vậy nên, đừng để những lời ác ý làm ảnh hưởng đến tâm trạng và cuộc sống của mình. Trân trọng từng ngày được sống. Đừng xem công việc là gánh nặng. Thay vì phàn nàn và chán nản, hãy đối diện nó bằng một thái độ tích cực. Công việc là cuộc sống, là một nghệ thuật. Khi biết tận hưởng,
bạn sẽ tìm thấy niềm vui từ những điều nhỏ bé. Mỗi ngày còn được sống, hãy trân trọng từng khoảnh khắc. Đời người vỏn vẹn chỉ vài mươi năm, đừng để nó trôi qua trong hối tiếc. Khi mặt trời mọc từ phương Đông rồi lặn xuống phương Tây, thời gian của ta cạn kiệt. Vậy tại sao không sống một đời đáng sống? Hãy nhớ rằng thắng thua không quan trọng là giữ được bình yên trong tâm hồn. Chỉ cần sống chân thành, bao dung và biết đủ, thì dù đời có đổi thay, lòng ta vẫn sẽ an nhiên. Bình thản nhìn đời, học cách kiên trì và buông bỏ. Cuộc sống không phải vì có hy vọng mà ta mới kiên trì, mà chính nhờ sự kiên trì, hy vọng mới dần xuất hiện. Không phải vì có cơ hội ta mới nắm lấy, mà bởi không buông tay, cơ hội mới mở ra. Không phải vì hiểu biết mà ta mới bắt tay vào làm việc, mà chính nhờ làm việc, sự hiểu biết mới dần được sinh ra. Không phải khi đã trưởng thành ta mới gánh vác trách nhiệm, mà chính nhờ gánh vác trách nhiệm ta mới thực sự trưởng thành. Cũng không phải vì giàu có mà ta mới học cách sẻ chia, mà chính nhờ sẻ chia, tâm hồn ta trở nên phong phú, và cuộc sống vì thế mà trở nên giàu có hơn. Không phải vì có thử thách mà ta mới đột phá, mà chính những thử thách giúp ta vượt lên chính mình để tạo ra sự đột phá. Không phải làm lãnh đạo rồi mới biết hy sinh, mà chính nhờ hy sinh người ta mới có thể trở thành một nhà lãnh đạo chân chính. Không phải khi có lợi lộc ta mới biết ơn, mà chính nhờ biết ơn ta mới có cơ hội đón nhận những điều tốt đẹp trong cuộc đời. Không phải khi có tiền mới chịu khó học hỏi, mà chính sự học hỏi không ngừng giúp ta mở rộng kiến thức và tạo ra giá trị. Mọi sự trong thế gian đều theo quy luật luân chuyển. Giữ không được thì đừng cố chấp. Bám chấp chỉ khiến ta thêm cô đơn và đau khổ. Người biết cách trân trọng những gì đang có và buông bỏ đúng lúc mới có duyên gặp được những điều tốt đẹp hơn. Bước vào đời với trái tim bình thản. Hãy học cách đón nhận mọi chuyện với trái tim bình thản. Khi hiểu được quy luật được mất, ta sẽ sống nhẹ nhàng, thư thái và tự tại. Hạnh phúc không ở đâu xa, chỉ là đôi khi ta suy nghĩ quá phức tạp mà không nhận ra. Trên đời có muôn vàn cách sống khác nhau, không có đúng sai tuyệt đối. Người thích thông thả sẽ tìm thấy sự bình yên trong chậm rãi. Người bận rộn lại cảm thấy thoải mái với nhịp sống sôi động. Mọi vấn đề trong cuộc sống đều có hai mặt, hòa và phúc luôn song hành. Nếu biết nhìn xa trông rộng, ta sẽ nhận ra rằng khó khăn chính là cơ hội để ta trưởng thành. Cuộc sống cũng như một hành trình dài mà linh hồn mỗi người không ngừng vận động để học hỏi và phát triển. Có những khoảnh khắc tưởng chừng như vô vị, nhưng đó lại là sự tĩnh lặng cần thiết để tâm hồn lắng động. Cảm xúc mãnh liệt nào rồi cũng sẽ dịu lại. Cuộc đời huy hoàng đến đâu rồi cũng cần phút giây tĩnh tại để chiêm nghiệm. Hạnh phúc đến từ một trái tim rộng mở. Sự bình yên thật sự không phụ thuộc vào hoàn cảnh, mà đến từ nội tâm mỗi người. Khi biết xem nhẹ những được mất ở đời, ta mới hiểu thế nào là an nhiên tự tại. Hạnh phúc không chỉ nằm ở những gì ta sở hữu, mà còn nằm ở sự sẻ chia và nâng đỡ lẫn nhau. Người suốt ngày tính toán hơn thua, cuộc sống chắc chắn sẽ mệt mỏi. Nhưng người có tấm lòng rộng mở, biết cầm lên được thì cũng biết bỏ xuống được, sẽ không quá quan trọng chuyện được mất. Giống như một loài hoa đẹp, dù có gặp bão giông vẫn giữ được hương thơm của nó. Người có tâm vững vàng sẽ không dễ bị ngoại cảnh chi phối. Tâm an thì đời sẽ an. Đừng bận tâm về những lời thị phi. Trên đời
Không ai có thể tránh khỏi những lời gièm pha, bàn tán của người khác. Người mạnh mẽ sẽ bỏ ngoài tai những lời nói vô nghĩa, nhưng người yếu đuối lại dễ xem đó là những mũi dao đâm vào lòng mình. Nhưng hãy nhớ rằng, miệng lưỡi thế gian không thể thay đổi được con người bạn. Hãy cứ sống đúng với giá trị của mình, làm những điều mình cho là đúng, và không cần phải bận tâm về sự đánh giá của người khác. Bởi sau tất cả, thứ quan trọng nhất không phải là lời khen hay chê bai, mà là tâm hồn ta có thật sự bình yên hay không. Sống một đời nhẹ nhàng, biết trân trọng, biết buông bỏ và biết yêu thương, đó mới là hạnh phúc đích thực. Giữ tâm vững vàng giữa đời biến động. Nếu bạn luôn để người khác dễ dàng tác động đến tâm lý của mình, thì bạn cũng giống như một ngọn lửa. Họ chỉ cần chạm nhẹ vào tự ái của bạn là bạn sẽ bùng cháy ngay lập tức. Đừng dại dột để người khác điều khiển cảm xúc của mình. Cuộc sống vốn đã đủ phức tạp, đừng tự làm nó rối ren hơn chỉ vì những lời bàn tán. Không đáng. Bạn có thể không vui, có thể không hài lòng khi ai đó nói điều này điều nọ về mình, nhưng đừng để những lời ấy làm bạn tổn thương. Hãy chắp tay lại, thầm lặng ước nguyện cho chính mình và cho những người xung quanh. Cầu mong thế gian này bớt oán hận, bớt phiền muộn, để bình an có mặt trong mỗi trái tim. Những điều bất như ý, ai cũng phải đối mặt. Chúng ta đến thế giới này, ai cũng phải trải qua những điều bất như ý. Có lúc phải đối diện với sự bất công, có lúc phải chịu đựng những thất vọng, có lúc lại ngưỡng mộ người khác mà quên mất những gì mình đang có. Bạn hâm mộ sự tự do của người khác, nhưng họ lại ước ao có được sự ràng buộc như bạn. Bạn thích chiếc xe đẹp của người ta, nhưng họ lại mong có được mái ấm như bạn. Bạn ngưỡng một công việc của ai đó, nhưng họ lại thèm khát sự nhàn hạ mà bạn đang có. Khi còn nhỏ, ai cũng mong nhanh chóng trưởng thành. Đến lúc lớn lên, rồi mới nhận ra tuổi thơ mới là quãng thời gian vô giá nhất. Khi đi học, ai cũng muốn nhanh chóng đi làm. Đến khi đi làm, mới biết ngày tháng cắp sách đến trường mới là giai đoạn hạnh phúc nhất. Lúc còn độc thân, ta hâm mộ những người có đôi, nhưng khi kết hôn rồi, ta lại nhớ về những ngày tháng tự do. Cuộc sống là vậy, luôn có những khoảng cách giữa những gì ta có và những gì ta muốn. Biết tri ân để sống một đời ý nghĩa. Cây dù cao vạn trượng cũng không thể thiếu đi bộ rễ. Con người cũng vậy, không thể quên đi những ân tình đã nhận. Hãy luôn nhớ đến những người đã cho bạn mượn tiền khi bạn khó khăn, đã ở bên bạn những lúc bạn gục ngã, đã chia ngọt sẻ bùi với bạn trong những ngày tháng khổ đau, đã nấu cho bạn bát cơm, pha cho bạn chén thuốc lúc ốm đau, đã yêu thương bạn chân thành dù khi đó bạn chỉ có đôi bàn tay trắng, đã kiên nhẫn hướng dẫn bạn khi bạn vẫn còn ngây ngô vụng về. Một người biết tri ân sẽ luôn giữ được lòng người. Kẻ được lòng người ắt sẽ được tôn trọng. Người được tôn trọng chính là người có phẩm chất đáng quý. Bạn đang lấy gì làm trung tâm cuộc sống? Bạn quan tâm điều gì nhất trong cuộc đời? Nếu lấy tiền tài làm trung tâm, bạn sẽ rất vất vả. Nếu coi con cái là tất cả, bạn sẽ dễ kiệt sức. Nếu đặt ái tình lên hàng đầu, bạn sẽ nhận nhiều tổn thương. Nếu lấy hơn thua làm mục tiêu, bạn sẽ luôn bất an. Nếu sống với sự khoan dung, bạn sẽ thấy hạnh phúc. Nếu sống biết đủ, bạn sẽ luôn vui vẻ. Nếu lấy lòng biết ơn làm động lực, bạn sẽ trở nên lương thiện. Lòng tốt có giới hạn, đừng để người khác xem thường.
Đôi khi lòng tốt của bạn không được người khác xem trọng, chỉ vì bạn quá dễ dãi. Họ nhờ gì bạn cũng giúp, họ hỏi gì bạn cũng cho, họ phạm lỗi bạn cũng bỏ qua, họ làm bạn tổn thương bạn cũng chịu đựng. Nhưng bạn có biết không, trên đời có những kẻ quen nhận mà quên mất cách nói lời cảm ơn. Họ nghĩ bạn mạnh mẽ nên không cần lo lắng cho bạn. Họ thấy bạn rộng lượng nên không biết giữ chừng mực. Họ thấy bạn luôn nhẫn nhịn nên dần dần xem nhẹ sự tử tế của bạn. Lương thiện là một điều tốt, nhưng lương thiện đúng chỗ, đúng người mới thực sự có giá trị. Nếu lúc nào cũng quên bản thân để lo cho người khác, sẽ chẳng ai quan tâm đến cảm xúc của bạn. Chịu thiệt thòi đôi khi là một loại phúc, nhưng nếu chịu đựng quá mức, người đời sẽ chỉ xem bạn như một kẻ ngốc có thể bị sai khiến. Lương thiện không phải là ngốc nghếch, đạo đức không phải là khờ dại. Trong lòng mỗi người đều có suy nghĩ và lý tưởng riêng. Hãy biết cách thể hiện lòng tốt một cách thông minh để giữ lại sự tự tôn cho bản thân và giá trị cho những phẩm chất mà bạn đang theo đuổi. Đời người không cần phải quá hoàn hảo, chỉ cần sống bình thản và không hổ thẹn với lòng là đủ. Hãy biết trân trọng những gì mình có, biết buông bỏ những điều không đáng để bận tâm. Hãy sống tốt, nhưng cũng đừng để lòng tốt của mình bị lợi dụng. Hãy kiên trì, nhưng cũng đừng quên dừng lại đúng lúc để cảm nhận hạnh phúc ngay trong giây phút hiện tại. Bởi vì một trái tim bình an mới chính là điều quý giá nhất trong cuộc đời này. Sống tùy duyên, giữ tâm bình an. Nếu có được một tâm thái tùy duyên, bạn sẽ sống trọn một đời cởi mở. Nếu trong lòng chứa đựng một trái tim bình an, bạn sẽ có một lối sống tự tại. Nếu nuôi dưỡng một ý niệm từ bi, bạn sẽ làm được thật nhiều điều tốt đẹp. Nếu biết giữ gìn một tấm lòng biết ơn, bạn sẽ cảm thấy mình luôn hạnh phúc. Nếu thấu hiểu quy luật nhân quả, những quyết định của bạn sẽ trở nên sáng suốt hơn. Nếu biết khi nào nên nhường nhịn, cuộc sống này sẽ càng thêm vui vẻ. Nếu giữ được một trái tim mộc mạc, mọi chuyện xảy đến cũng sẽ trở nên giản đơn. Nếu rèn luyện được thói quen phản tỉnh, mỗi ngày trôi qua, bạn sẽ càng tỉnh thức hơn. Những điều đại kỳ trong đời người. Làm người, điều kỳ nhất là xúc phạm người khác. Làm con, điều kỳ nhất là ăn bám cha mẹ. Vợ chồng, điều kỳ nhất là coi thường lẫn nhau. Gia đình, điều kỳ nhất là tôn ti, đạo lộn. Làm cha mẹ, điều kỳ nhất là nuông chiều con cái quá mức. Làm thầy, điều kỳ nhất là qua loa, dạy học không tận tâm. Làm trò, điều kỳ nhất là lười biếng, không chịu học hỏi. Làm quan, điều kỳ nhất là lộng quyền, tham lam. Làm thẩm phán, điều kỳ nhất là xét xử thiên vị. Làm cảnh sát, điều kỳ nhất là cậy quyền, lạm dụng bạo lực. Làm thương gia, điều kỳ nhất là buôn bán gian dối. Làm nghệ sĩ, điều kỳ nhất là khiêu gợi tục tiểu. Làm diễn viên, điều kỳ nhất là diễn xuất hời hợt, thiếu tâm huyết. Làm doanh nhân, điều kỳ nhất là đầu tư mù quáng. Làm bác sĩ, điều kỳ nhất là đặt tiền bạc lên trên sinh mạng con người. Làm tài xế, điều kỳ nhất là tranh đấu, thiếu cẩn trọng. Làm bạn bè, điều kỳ nhất là nghi ngờ, đố kỵ nhau. Làm sự nghiệp, điều kỳ nhất là nản chí, bỏ cuộc giữa chừng.
Làm việc, điều kỳ nhất là chạy theo hư danh, phù phiếm. Làm người học, điều kỳ nhất là lười biếng, cầu an. Ẩn xử, điều kỳ nhất là nói năng thiếu suy nghĩ. Ăn uống, điều kỳ nhất là tham lam, phàm ăn tục uống. Giao tiếp, điều kỳ nhất là khoa trương, khoe khoang. Ra xã hội, điều kỳ nhất là quên mất nguồn cội. Thân thích, hạnh phúc thật sự luôn ở trước mắt. Chúng ta vẫn thường mải mê nhìn về phía bên kia ngọn đồi, ngưỡng vọng cuộc sống của người khác mà quên mất hạnh phúc ngay trước mắt. Chỉ khi thời gian trôi qua, ta mới hối tiếc vì đã không trân trọng những gì mình đang có. Khi nhìn vào người khác, ta thường chỉ thấy họ có những gì, mà không nhìn ra họ đã đánh đổi những gì để có được điều đó. Người muốn thành công phải chấp nhận hy sinh. Người thích tự do thì phải tự mình lo liệu. Trời mưa mát mẻ, nhưng đường sẽ lầy lội. Cuộc sống bình yên, nhưng ít điều mới mẻ. Tốt hay xấu là do cách chúng ta lựa chọn. Không có gì là trọn vẹn tuyệt đối. Thời gian và sức lực của mỗi người đều có hạn mức nhất định. Thay vì so sánh và phân vân, hãy sáng suốt tập trung vào những điều mình tin tưởng. Một khi đã lựa chọn, hãy hết lòng với nó. Hạnh phúc không nằm ở những gì ta đạt được, mà nằm ở cách ta trân quý những gì mình đang có. Nhìn cuộc sống bằng một tâm thái tích cực. Cuộc đời này có rất nhiều điều không theo ý ta. Mặt trời không vì bạn buồn mà ngừng mọc. Ánh trăng không vì bạn trách hờn mà không lặng. Bịt mắt mình lại không có nghĩa thế giới sẽ biến thành bóng tối. Làm mờ mắt người khác không có nghĩa ánh sáng sẽ thuộc về riêng mình. Trên đời này chỉ có búa rìu chưa đủ sắc bén, chứ không có cỏ cây nào là không thể đốn ngã. Chỉ có con người chưa nghĩ ra phương pháp, chứ không có việc gì là hoàn toàn không thể làm được. Hãy tin rằng mỗi lựa chọn của bạn đều có ý nghĩa. Chỉ cần bước đi vững vàng, sống trọn từng khoảnh khắc, thì dù có nhìn lại quá khứ, bạn cũng sẽ không hối tiếc. Tùy duyên mà sống, tùy tâm mà an, tùy tình mà vui. Giữ lòng nhẹ nhàng, sống một đời bình yên. Trong cuộc sống, có những điều cần giữ, có những điều cần buông. Nếu biết trân trọng những gì đang có, bạn sẽ thấy hạnh phúc. Nếu biết tùy duyên mà sống, bạn sẽ thấy nhẹ nhàng. Nếu biết buông bỏ những điều không đáng, bạn sẽ thấy an nhiên. Nếu biết sống với lòng biết ơn, bạn sẽ thấy tâm hồn đủ đầy. Cuộc đời không cần quá hoàn hảo, chỉ cần bình thản và không hổ thẹn với lòng, thế là đủ. Sống nhẹ nhàng, lòng bình yên. Cuộc sống giống như một ly nước, dù nóng hay lạnh, chỉ cần nhiệt độ thích hợp thì đều có thể uống được. Hương vị có thể ngọt bùi hay cay đắng, nhưng nếu hợp khẩu vị thì đó vẫn là điều đáng trân quý. Âm thanh có thể trầm bổng hay du dương, nhưng nếu chạm đến tâm hồn thì đều là giai điệu đẹp. Bốn mùa xoay vần, xuân, hạ, thu, đông, nếu hòa hợp với tâm trạng thì mùa nào cũng mang đến những sắc màu tươi đẹp. Hạnh phúc không phải là có tất cả mọi thứ, mà là biết trân trọng những gì mình đang có. Làm người, đừng tính toán quá nhiều. Núi cao còn có núi cao hơn. Con người tài giỏi đến đâu cũng có người giỏi hơn. Bạn có thể toan tính một lúc, nhưng không thể tính toán mãi cả đời. Có thể qua mặt quân tử, nhưng khó lòng phòng tránh được tiểu nhân. Vậy nên hãy sống thẳng thắn, hết lòng với người. Có thêm bạn bè,
tâm hồn cũng trở nên rộng mở, nhẹ nhàng hơn. Đừng mãi tranh giành hơn thua. Những gì bạn đạt được đôi khi không phải vì bạn giỏi hơn, mà là vì có người nhường nhịn bạn, hoặc đơn giản vì họ không cần đến điều đó. Sống lương thiện không có nghĩa là ngu ngốc. Người thật thà không dùng thủ đoạn hại ai, cũng không biết nói lời dối trá để lừa gạt người khác. Nếu không thể giúp đỡ ai đó, hãy ai am lặng và bước qua. Đừng vô tâm chèn ép, càng không nên ức hiếp những người chân thật. Đừng vội phán xét người khác. Mọi người có một cuộc đời riêng, một nguyên tắc riêng, một cách sống riêng. Đừng bao giờ lấy tiêu chuẩn của mình để đo lường cuộc đời người khác. Ai cũng có điều khó xử, ai cũng có lúc phạm sai lầm. Vậy nên đừng vạch lá tìm sâu. Đừng vì chút chuyện nhỏ mà vội bêu xấu người khác. Sống chân thành thì có thể giữ được tri kỷ. Sống lương thiện thì gặp nhiều điều tốt đẹp. Tâm thiện lành thì phước đức sẽ tự khắc hiện bày. Lương thiện không phải là thiệt thòi, mà chính là phước báo lớn nhất đời người. Bớt tranh giành, giữ bình an. Cuộc sống không phải là chiến trường, nên không cần phân định thắng thua giữa người với người. Nếu cảm thông tăng lên thì hiểu lầm sẽ giảm xuống. Nếu nhường nhịn tăng lên thì đấu tranh sẽ ít đi. Có những việc cần nhận, có những người cần nhường. Không nhất thiết phải giành giật thấp cao, cũng không cần cầu xin sự thấu hiểu của người khác. Biết xem nhà cá nhân, bớt đặt cái tôi lên trên hết. Đặt mình vào vị trí người khác mà suy nghĩ. Ta sẽ thấy cuộc đời trở nên dễ chịu hơn rất nhiều. Càng mở lòng, niềm vui càng lớn. Càng bao dung, phước lành càng rộng. Đừng quá bận tâm lời người. Đừng bàn luận chuyện sau lưng người khác. Cũng không cần quá để tâm đến những lời đồn thổi về mình. Người vô dụng thì không ai bàn tán, nhưng người xuất sắc sẽ luôn bị để ý và bình phẩm. Bị chỉ trích không có nghĩa là bạn sai. Được tung hô chưa chắc bạn đã đúng. Ở đời, nhận lỗi là một dạng thành thật, bỏ qua là một kiểu phong độ. Nếu bạn gửi đi sự chân thành mà không nhận lại được sự trân trọng, thì chứng tỏ đối phương không đủ tầm để hiểu giá trị của bạn. Lời nói của thiên hạ chúng ta không thể kiểm soát được, nhưng giữ một tấm lòng nhẹ nhõm, bước qua những rối rắm cuộc đời, đó chính là điều ta có thể làm. Khi cảm thấy bế tắc, hãy nhớ rằng hãy lắng đầu, mỉm cười, tự nhủ với lòng: tôi ơi, hãy thư giãn một chút. Đây chỉ là một khúc quanh, không phải đường cùng. Cuộc đời này sẽ luôn có những lúc khó khăn, những lúc chông chênh. Nhưng nếu biết buông bỏ những điều không đáng, chấp nhận những gì không thể thay đổi, thì bình an sẽ tự nhiên tìm đến. Hãy sống một đời đơn giản để trái tim được nhẹ nhàng. Hãy sống một đời chân thành để tâm hồn mãi thanh thản. Chúng tôi xin gửi lời tri ân sâu sắc đến quý vị đã dành thời gian quý báu để theo dõi và ủng hộ kênh Tâm An Phật Ngôn. Để không bỏ lỡ những video mới nhất, xin quý vị vui lòng đăng ký kênh và nhấn chuông thông báo. Điều này sẽ giúp quý vị dễ dàng cập nhật những nội dung hữu ích về giáo lý nhà Phật, những bài học sâu sắc về cuộc sống, giúp tâm an, trí sáng và lòng từ bi ngày càng rộng mở.